Chào các bạn, hôm nay Helen sẽ gửi tặng các bạn 3 biến tấu của một món ăn mà bạn nhỏ nào cũng mê. Đó là bánh rán. Có thể nói bánh rán là một món ăn tưởng dễ nhưng mà không dễ một chút nào. Để bánh đạt được độ mềm xốp và thơm ngon thì mình phải đặc biệt chú ý đến bước pha bột. Các công thức bánh rán hôm nay Helen chia sẻ thì đảm bảo sẽ vừa dễ làm mà vừa nhanh gọn nhờ sự trợ giúp của bột bánh rán pha sẵn Ajinomoto. Đó là các món bánh rán thanh long, bánh rán trân châu đường đen và bánh rán mặn. Có bột bánh rán pha sẵn Ajinomoto rồi thì chúng mình sẽ không cần quá bận tâm đến việc bao nhiêu gram bột, bao nhiêu gram đường hay sữa để làm phần lõi bánh nữa. Mà thay vào đó thì các bạn chỉ cần chuẩn bị nguyên liệu để làm phần nhân hoặc là phần nước sốt thôi. Helen đảm bảo là các bé nhà mình sẽ mê tít luôn cho mà xem. Cùng bắt đầu nha! Oh yeah. Helen's Recipes. Đầu tiên là món bánh rán thanh long. Bạn sẽ cần có một quả thanh long. Helen sử dụng thanh long ruột đỏ để bánh có màu sắc lạ mắt hơn nha. Một gói bột bánh rán pha sẵn Ajinomoto vị truyền thống và 50 g đường. Thanh long thì mình sẽ bóc vỏ và giữ lại 1/4 quả để cắt hạt lựu trang trí. Còn lại thì mình sẽ cắt nhỏ và cho vào máy xay. Tiếp theo mình sẽ pha 180 ml nước sinh tố thanh long với một gói bột bánh rán pha sẵn Ajinomoto vị truyền thống. Thêm vào một muỗng canh nước cốt chanh rồi khuấy đều. Tiếp theo mình sẽ để chảo trên bếp cho nóng. Sau đó mình sẽ lấy ra và đặt lên một miếng khăn ướt để chảo hạ nhiệt. Múc một vá bột và đổ vào khuôn. Bạn lưu ý là đổ từ một điểm cố định, cách chảo khoảng 20 cm để bánh tròn đẹp nha. Khi thấy bọt khí nổi khắp mặt bánh thì mình sẽ lật lại và để khoảng 1 phút nữa là lấy ra. Phần sinh tố thanh long còn lại thì mình sẽ cho lượt qua rây và cho vào chảo với đường rồi đun sôi khoảng 5 phút cho đến khi hơi sệt lại thành siro thanh long. Bây giờ bạn cho bánh rán thanh long ra dĩa, xếp chồng bánh lên nhau, thêm ít thanh long các hạt lựu lên nữa, rồi rưới siro thanh long lên. Ta-da! Chúng ta đã có được một món bánh rán thanh long trông thật đặc sắc. Tiếp theo là món bánh rán mặn. Bạn cần chuẩn bị 2 cây lạp xưởng, nửa củ hành tây, 2 muỗng canh tôm khô và một gói bột bánh rán pha sẵn Ajinomoto. Lạp xưởng thì một cây bạn sẽ thái lát xéo mỏng, còn một cây thì mình sẽ đem các hạt lựu. 2 muỗng canh tôm khô thì mình sẽ ngâm nước ấm khoảng 15 phút cho mềm rồi cắt vụn. Đun 2 muỗng dầu ăn rồi cho hành tây các hạt lựu vào, đảo đều đến khi hành hơi trong lại. Sau đó mình sẽ cho tôm khô và lạp xưởng các hạt lựu vào và nêm với chút muối và hạt nêm nha. Đảo khoảng 3 đến 4 phút rồi cho thêm hành ngò cắt nhỏ rồi tắt lửa và để nguội. Để có hỗn hợp bánh rán chuẩn ngon thì mình sẽ cần hòa một gói bột bánh rán pha sẵn Ajinomoto với lại 140 ml nước, thêm một muỗng nước cốt chanh cho đậm vị. Rồi mình sẽ để chảo nóng và lấy ra đặt lên miếng khăn ướt để chảo hạ nhiệt. Múc vá bánh và đổ vào khuôn. Khi thấy bọt khí nổi khắp mặt bánh thì mình sẽ cho lên một ít lá ngò cho đẹp mắt, rồi lật lại và để khoảng đúng 1 phút nữa. Chà, bánh thơm lừng, trông mềm xốp quá phải không? Để trình bày món bánh này thì mình sẽ cho sốt mayo lên một mặt bánh để tạo được kết dính và cho phần nhân mặn đã xào lên. Đặt miếng bánh rán còn lại lên và kẹp lại. Thêm lên trên cùng thêm một ít mayo nữa và xấp những lát lạp xưởng mỏng thành hình bông hoa cho đẹp. Nếu có trứng muối thì bạn rắc lên một ít nữa cho đẹp mắt nha. Wow, còn chần chờ gì nữa mà không thưởng thức ngay thôi. Vậy là mình đã có được một món bánh rán mặn thơm ngon, xốp tơi và bổ dưỡng rồi. Cuối cùng, mời bạn thử sức với món bánh rán trân châu đường đen. Nguyên liệu gồm có 100 g trân châu hoàng kim, 100 g đường đen, 75 g cream cheese, 35 g đường, 50 ml sữa tươi, 100 ml whipping cream và một gói bột bánh rán pha sẵn Ajinomoto. Về phần cốt trắng bánh thì bạn hãy pha bột và đổ lượng bánh tương tự như bánh rán mặn nha. Sau đó mình sẽ cho trân châu lên và luộc 15 phút, rồi đậy nắp và ủ thêm 15 phút nữa. Đổ ra và rửa sạch với nước lạnh. Phần sốt thì bạn hãy dùng 100 g đường đen đun với 50 ml nước, rồi thêm một nhúm muối và tắt lửa. Cho trân châu đã luộc vào ngâm với siro đường đen. Cream cheese bạn để về nhiệt độ phòng rồi đánh với đường cho nhuyễn. Sau đó cho từ từ sữa tươi vào và đánh đều. Whipping cream thì bạn để cho thật lạnh rồi cho vào một cái tô khác và đánh bong lên.
Sau đó thì cho whipping cream vào hỗn hợp cream cheese, rồi nhẹ tay trộn bằng phới lòng cho đến khi hỗn hợp đồng nhất. Bạn cho vào tủ lạnh. Sau đó cho bánh ra dĩa và xếp chồng lên nhau, rưới sốt kem phô mai lên, rồi cho trân châu đường đen lên nữa. Ta-da! Trông hấp dẫn khó cưỡng luôn phải không nào? Các bạn hãy làm thử xem nhé. Bánh xốp mềm, thơm ngon hết chỗ chê. Cách làm thì lại quá dễ phải không nè? Đừng quên click like và chia sẻ video này với bạn bè của mình. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye!